Ngoại của em, Nguyễn Lãng Thắng. Mẹ trăm công nghìn việc, bố làm lũng suốt ngày, lo miếng cơm manh áo, việc nhà ngoại làm thay. Mẹ đưa cháu đến lớp, ngoại đón cháu về nhà, bao yêu thương dành hết cho cháu mình thiết tha. Cháu yêu ngoại lắm lắm, cháu hát cho ngoại vui, cháu múa cho ngoại ngắm, cháu ngoan cho ngoại cười. Ngoại ru cho cháu ngủ, ngoại chăm cho cháu ăn, ngoại kể chuyện cổ tích, cuội già lên cung trăng. Cháu yêu ngoại lắm lắm, ước mong ngoại sống lâu, để ngoại luôn bên cháu, để xanh hơn dàn trầu.